Hello anh em. Thì rất là ít khi mà các bạn được thấy một bé Green Iguana, có nghĩa là màu xanh lá cây, nó giữ được cái màu này cho tới lớn, đúng không? Vì khi trưởng thành từ 1 năm tuổi trở lên á, nó sẽ ngã dần sang màu vàng nhạt hoặc là màu cam. Nhưng mà con này của mình tuy là 1 năm tuổi hơn rồi nhưng mà nó vẫn giữ màu xanh rất là tươi. Thì một cái kinh nghiệm nhỏ mình muốn chia sẻ tới cho anh em là mình nuôi thuần hóa, có nghĩa là không cho nó kè và cho nó gặp đối thủ nào hết, chỉ nuôi cho nó ở một mình riêng biệt cho ăn và chơi với nó nhiều, thì nó sẽ giữ màu xanh rất là lâu nha. Đó là một cái kinh nghiệm mình muốn chia sẻ anh em. Bye bye mọi người. Hello anh em. Thì đây là một bé Blue Iguana size tầm 90cm nha. Và nó vẫn giữ cái màu xanh rất là tươi và sáng luôn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn và chỉ cho anh em cách giữ màu một bé Blue Iguana lâu nhất. Vì thường thường mà anh em nuôi lên size này á, là nó nhả màu rồi và nó mất đi cái màu xanh đột biến này rồi. Khi mà nuôi dòng này á, anh em không cho nó kè, có nghĩa là không cho nó thấy những đối thủ khác, và nuôi thuần chủng 100%. Khi mà mình nuôi đèn á thì nó sẽ giữ màu lâu hơn là nuôi nắng nha. Nhớ chăng thực phẩm bổ sung nè, và đặc biệt là phải xịt ẩm nhiều cho nó mau lột da nữa. Chào mọi người, cuối năm mình nhiều việc quá nên không có quay clip cho các bạn coi được. Tiện thể thì mình đang vệ sinh và tắm rửa cho tụi nó, nên tổng hợp lại từ một số màu cơ bản cho tới nâng cao luôn cho các bạn hiểu rõ thêm. Trong đây có màu trắng và đỏ trắng là cao cấp nhất. Ngoài ra còn có Super Red 2 bộ là cái màu siêu đỏ đột biến hiện tại. Và cơ bản nhất vẫn là màu xanh lá cây nha. Bye bye.